Phim hút 25 tỷ lượt xem của Lưu Diệc Phi gây tranh cãi về cái kết. 38 tập phim câu chuyện Hoa Hồng do Lưu Diệc Phi đóng vai chính khép lại mang đến nhiều dư âm. Kết thúc mở, nhiều tranh cãi. Câu chuyện Hoa Hồng lên sóng từ đầu tháng 6, ngay từ khi tung trailer đã lập tức gây sốt bởi chuyện tình của nữ chính do Lưu Diệc Phi đảm nhận. Với 4 chàng trai đều là mỹ nam của màn ảnh, Lưu Diệc Phi đóng cùng 4 mỹ nam màn ảnh trong câu chuyện Hoa Hồng. Phim xoay quanh chặng đường từ tuổi trẻ tuổi 20 đến khi bước vào lứa tuổi 40 của cô gái thông minh, xinh đẹp và yêu nghệ thuật Hoàng Diệp Mai. Chặng đường tình duyên của cô gái có biệt danh Hoa Hồng này trải qua nhiều trắc trở. Với mối tình đầu, Hoa Hồng yêu cuồng nhiệt nhưng cũng đau khổ khi quyết định nói lời chia tay vì người yêu sang Pháp làm việc trong 5 năm. Khi quyết định kết hôn với Phương Hiệp Văn, chàng trai theo đuổi rất nhiệt tình, cô những tưởng sẽ có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng sau khi con gái được 3 tuổi, Hoa Hồng quyết định ly hôn vì người chồng ra trường, thích kiểm soát. Gặp được tri kỷ, đồng điệu là Phó Gia Minh, tâm hồn cô như trẻ lại khi yêu lần nữa. Vậy nhưng, mối tình ngắn chẳng đầy gang vì Gia Minh mắc bệnh tim qua đời. Mối tình thứ 4 của Hoa Hồng với chàng phi công trẻ Hà Tây cũng chỉ được bỏ ngỏ trong một cái kết mở. Khi Hà Tây nói lúc quay trở lại, anh sẽ đến với cô nhưng Hoa Hồng liền từ chối lời tỏ tình và khuyên anh không nên nói trước tương lai. Cả hai chia tay nhau bằng cái ôm và nụ hôn lên trán mà Hà Tây dành cho người tình trong mộng. Phim khép lại với hình ảnh Hoa Hồng lái mô tô ung dung tự tại trên con đường ngập nắng cùng những dòng tâm sự về cuộc đời. Cảnh kết phim khi nữ chính Hoa Hồng lái mô tô tự do tự tại trên đường. Nhiều khán giả cảm thấy chưa hài lòng với phần kết mở này. Họ mong muốn nữ chính có một cái kết happy ending hạnh phúc bên một chàng trai. Tuy nhiên, cũng không ít người xem đồng tình với cách để một cái kết bỏ ngỏ về tương lai của Hoa Hồng, một cô gái biết sống với cái nhìn lạc quan về phía trước. Khác biệt giữa bản truyền hình và tiểu thuyết gốc, tranh cãi của bộ phim chủ yếu liên quan tới sự khác biệt giữa nguyên tác và bản truyền hình. Câu chuyện Hoa Hồng được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên. Điểm khác biệt lớn nhất là phần kết của nữ chính Hoàng Diệp Mai. 4 người đàn ông đi qua cuộc đời của nữ chính Hoa Hồng. Trong bản truyền hình đưa thêm nhân vật phi công trẻ Hà Tây, điều này không hề có trong tiểu thuyết. Ở nguyên tác, nữ chính kết hôn với một người đàn ông lớn hơn cô khoảng 20 tuổi và có 3 người con riêng. Đó là một người có đầy đủ mọi thứ từ tiền bạc tới sự tôn trọng và yêu thương cô. Phi công trẻ Hà Tây, Lâm Nhất là nhân vật được đưa thêm vào trong bản truyền hình. Hoàng Mai Khôi, tên của nữ chính trong tiểu thuyết, là một cô gái được miêu tả có nhiều tính cách bốc đồng, yêu nhanh, cưới vội. Trong phim, ở phần đầu, Châu Sĩ Huy là người si mê, yêu đơn phương Hoàng Diệp Mai, cô em gái của người bạn đồng nghiệp, tới mức sẵn sàng hủy hôn với bạn gái yêu 7 năm. Khi bị hiểu lầm là Tiểu Tam, Diệp Mai đã bình tĩnh đối mặt, nói rõ sự tình với bạn gái của Châu Sĩ Huy rằng cô không hề có ý đồ. Đó chỉ là sự đơn phương tơ tưởng và hiểu lầm từ anh chàng này. Trong khi đó, ở tiểu thuyết gốc, Hoàng Mai Khôi lại là cô gái hay bật đèn xanh cho những người đàn ông thích cô, dù biết họ đang trong một mối quan hệ tình cảm khác. Dù biết Châu Sĩ Huy si mê mình khi vợ anh đang mang thai, Hoàng Mai Khôi vẫn không hề giữ khoảng cách. Trong mạch phim về mối tình đầu cũng có điểm khác biệt lớn giữa tiểu thuyết và bản truyền hình. Nếu như trong phim, Trang Quốc Đống luôn đặt sự nghiệp lên trên hết, không quan tâm tới cảm xúc của Hoa Hồng khiến cô chủ động nói lời chia tay, thì ở tiểu thuyết, anh là người đã có vị hôn thê và đưa ra đề nghị đường ai lấy đi. Hoa Hồng, Lưu Diệc Phi và mối tình đầu Trang Quốc Đống, Bảnh Quán Anh. Ngoài ra một loạt những chi tiết khác cũng được cải biên. Trong bản gốc, nữ chính yêu Phó Gia Minh khi chưa hoàn tất thủ tục ly hôn. Khi biết người tình lâm bệnh, cô muốn ly hôn gấp nhưng người chồng không chấp nhận. Mối tình của Hoa Hồng với Phó Gia Minh, Hoắc Kiến Hoa cũng có chi tiết khác biệt với tiểu thuyết. Nhiều người nhận xét đạo diễn đã có nhiều cải biên trong bản truyền hình để giảm bớt những yếu tố thuộc về tính cách bốc đồng của nữ chính. Dẫu vậy, những tranh cãi về nữ chính vẫn là đề tài được bàn luận sôi nổi trên các diễn đàn. Nhiều khán giả yêu thích hình tượng Hoàng Diệp Mai với sự tự tin, làm chủ trong mọi hành động và biết yêu bản thân, tạo nên một cuộc sống độc lập, mạnh mẽ dù phải trải qua không ít đau thương trong tình yêu. Số khác lại cho rằng phim thiếu thực tế bởi ngoài đời thường, họ sẽ không lựa chọn như Hoàng Diệp Mai. Dẫu có những tranh cãi, câu chuyện Hoa Hồng vẫn là phim thể loại hiện đại ăn khách nhất mùa hè năm 2024 trên màn ảnh Hoa ngữ. Phim đạt thành tích cao khi trở thành phim hiện đại, có độ hot cao nhất nửa đầu năm 2024, 31.000 điểm nhiệt, nhiệt độ DataWin phá 3.2, đạt 25 tỷ lượt xem trên nền tảng Douyin. Ngoài ra, nữ diễn viên chính Lưu Diệc Phi đã thành công trong diễn xuất ở những phân cảnh giàu cảm xúc và nặng tâm lý. Chuyện tình chị em trên màn ảnh Hoa ngữ, Dương Tử bị chê, Bạch Lộc lại được khen viết lời. Dương Tử, Bạch Lộc, Triệu Lệ Dĩnh đều từng đóng phim cùng đàn em kém tuổi nhưng lại nhận về bình luận trái chiều. Việc những nữ diễn viên đóng cặp cùng đàn em kém tuổi đã không còn là chuyện hiếm của màn ảnh Hoa ngữ. Tuy nhiên, không phải ai cũng nhận được lời khen ngợi bởi khả năng hát tuổi và tương tác khoa học tốt. 1. Địch Lệ Nhiệt Ba. 2. Triệu Lệ Dĩnh. 3. Lưu Diệc Phi. 4. Dương Tử. 5. Bạch Lộc. Sắc vóc không phải dạng vừa của Hoa hậu Lương Thùy Linh. Hoa hậu Lương Thùy Linh thường xuyên cập nhật hình ảnh mới trên trang cá nhân. Cô khoe sắc vóc không phải dạng vừa ở tuổi 24. Diện trang phục dù thiết kế đơn giản hay gợi cảm, Hoa hậu Lương Thùy Linh đều nổi bật, rạng rỡ, khoe được thần thái của mình.
Nàng hậu thường xuyên cập nhật hình ảnh mới trên trang cá nhân, khoe sắc pop không phải dạng vừa ở tuổi 24, theo nhiều đánh giá, nhan sắc của cô ngày càng thăng hạng, cuốn hút. Diện trang phục dù thiết kế đơn giản hay gợi cảm, Lương Thùy Linh đều nổi bật, rạng rỡ, khoe được thần thái của mình. Người đẹp biến hóa đa dạng qua từng thiết kế từ nhẹ nhàng bay bổng đến quyến rũ. Lương Thùy Linh muốn truyền thông điệp về hình ảnh người phụ nữ độc lập, hiện đại, tự tin nhưng vẫn giữ được sự nhẹ nhàng, nữ tính. Từ khi đăng quang Miss World Việt Nam 2019 đến nay, Hoa hậu đến từ Cao Bằng luôn gây ấn tượng với vẻ đẹp tri thức khi chứng minh loạt thành tích học tập của mình. Bước sang tuổi 24, người đẹp sẽ tiếp tục sứ mệnh lan tỏa yêu thương và truyền cảm hứng đến giới trẻ qua nhiều hơn những hoạt động cộng đồng và những dự án mới trong tương lai. Cùng ngắm sắc phóc gợi cảm của